bảo vệ thực vật kém chất lượng, thuốc ngoài danh mục, thuốc vi phạm nhãn mác không rõ nguồn gốc đang gây tác hại khôn lường đối với môi trường, phá hủy những cánh đồng và gây ra những ảnh hưởng tai hại đối với nền kinh tế, doanh nghiệp, tăng nguy cơ rủi ro cao đối với người tiêu dùng. Và xóm củi cũng đang phải gánh chịu những hậu quả do thuốc giả mang lại. vừa rồi năm rồi ha mình xài cái thuốc bảo vệ thực vật là coi như đúng dài tốt coi như là có cái vụ mùa bội thu, coi như năm nay là cũng phải như vậy mới được. Cô đâu? Nam. Mày đi. Vậy. Dạ. Có gì con? Cô lấy cho con cái chai thuốc mà gặp bà vụ mùa trước con một mua. Trời ơi. Mày khờ quá mày đi ơi. Ở chỗ cửa hàng tao biết bao nhiêu chai, biết chai thuốc nào. Phải nói cái hiệu. Cái chai bà quy sớm vừa đúng rồi. Mà hay xài á. Tao mệt quá đi mày ơi. Tao đã nói rồi. Quá ở tiệm của Năm á là bán đủ loại thuốc, con phải nói hiệu gì? Trời ơi, sớm dừa sớm củi vô mua ta cũng nứt cái hiệu. Ta đâu phải là thánh đâu mà ta nhớ. Con nhớ rồi. Xin xin lỗi là còn thuốc xin rửa. Đúng rồi. Thuốc nó tốt rồi phải không? Đúng rồi, còn cái vụ mùa vừa rồi là con trúng luôn. Trúng đậm luôn. Con sắm chiếc xe mới luôn. Vậy hả? Chết xin trưởng nó tốt vậy đó hả? Vậy năm nay tao bán cho mày cái loại thuốc này ha. Vậy sao? Mày trúng mùa mày cưới vợ luôn. Khùng. Mới lấy. Đúng rồi, khùng mới lấy con. Trời. Cô lấy đúng cái loại mà năm ngoái con mua nha. Tôi bán có một loại ạ. Mà không đúng rồi, không mua đâu. Thuốc nào cũng là thuốc mà. Nè, lấy đợi mấy chai. Về xịt tốt, ra lấy tiếp. Ha, mà lấy đúng thuốc vụ mùa trước nha, không phải là con không mua đâu. Trời ơi, cái thằng này sao mày kỹ lưỡng quá. Đúng rồi, phải đúng. Bán một loại. Một loại thôi nè. Ổng tin á, mở ra coi, giờ bán có mấy chai thôi. Tốt quá mà xịt không đủ, tới mua nữa nha. Đúng nè. Nghe rồi. Đúng. Trời ơi, có một loại à. Rồi, coi. Trời kỹ thì sợ không, tôi mày đọc đi. Mày lấy. Đúng rồi, coi. Ghi sổ. Cảm ơn con về sổ. Thằng dễ thương dễ sợ luôn. Lần nào mua cũng ghi sổ, nhưng mà nó được cái là nó trả, nó không thiếu lòng nào hết. Kích thích sinh trưởng rất tốt.